Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Nếu các bạn là fan của đấu phá thương khung, vũ động càn khôn hay đại chúa tể thì đừng bỏ qua siêu phẩm này nhé. Chỉ còn vài ngày nữa thôi, bộ phim Nguyên Tôn sẽ chính thức lên sóng vào thứ 5 hàng tuần. Nhà sản xuất đã ấn định lịch công chiếu chính thức bắt đầu từ ngày 30 tháng 5 năm 2024. Được mệnh danh là tác phẩm hot nhất khi vừa ra mắt, Nguyên Tôn đã kế thừa ưu điểm của 3 bộ tuyệt phẩm trước đó và khắc phục được hầu hết những thiếu sót. Chính vì thế, dù chưa ra mắt, nhưng Nguyên Tôn được đánh giá là bộ phim có tiềm năng trở thành siêu phẩm hot nhất mùa hè này bởi đồ họa 3D đỉnh cao và nội dung lôi cuốn. Và để các bạn có cái nhìn tổng quan hơn về đứa con tinh thần mới nhất của tác giả đấu phá thương khung, thì trong video ngày hôm nay, hãy cùng mình tìm hiểu về nội dung của bộ phim Nguyên Tôn các bạn nhé. Đầu tiên, về hệ thống tu luyện, mọi cảnh giới tu hành Nguyên Tôn đều xoay quanh một chữ Nguyên, đó là nguyên lực, nguyên khí và nguyên văn. Vào thời kỳ viễn cổ của Thiên Nguyên giới, thánh tộc chi thần cùng cổ long xảy ra hỗn chiến đã dẫn đến việc cửu thiên bị phá vỡ. Hàng vạn năm sau, từ tổ long chi địa sinh ra thiên địa nguyên khí, bởi vì nhân tộc không có khả năng đoạt được nên cứ cách một thời gian, thánh tộc sẽ mở ra một cuộc tranh đoạt vận khí. Vận khí sẽ quyết định sức mạnh cũng như tương lai vận mệnh của một quốc gia. Trong tình hình hỗn loạn ấy, nam chính của bộ phim này đã ra đời. Hắn là Chu Nguyên, được xây dựng hình tượng là hoàng tử của Đại Chu Vương Triều. Hắn sinh ra đã mang trong mình vận khí Thánh Long. Vương triều Đại Chu từng là một trong những vương triều lớn mạnh nhất trên Thương Mang Đại Lục, được người người kính ngưỡng. Nhưng 13 năm trước, gia tộc họ Vũ dưới trướng đột nhiên làm phản, tự lập thành Vương triều Đại Vũ. Vũ Vương cướp đi khí vận của Chu Nguyên, chuyển qua cho con của mình là Võ Hoàng. Vốn dĩ, Thái tử Võ Hoàng mang trong mình vận khí Dao Mãng, nhưng nhờ cướp đoạt của Chu Nguyên mà đã thu được 1/3 sức mạnh của khí vận Thánh Long và hóa thành khí vận Chân Long. Cũng từ đó, Đại Vũ Vương Triều có được Long Phượng bảo hộ, quốc vận thịnh vượng, tất cả sự hưng thịnh mà nơi này có được đều nhờ khí vận đã cướp của Chu Nguyên. Thế nhưng, Vũ Vương không chỉ đơn giản là cướp đi khí vận của hắn, khi Thánh Long khí vận bị Mãng Tước cưỡng chế cướp đi, tất nhiên sẽ sinh ra oán khí mãnh liệt. Khi ấy, Vũ Vương đã cố ý phong ấn oán khí này trong cơ thể Chu Nguyên, tạo thành oán long độc. Theo thời gian, nó sẽ nuốt chửng tinh huyết của hắn để không ngừng lớn mạnh. Cứ thế cho tới một ngày nào đó, nó trưởng thành bạo phát, sẽ triệt để nuốt chửng hết sinh cơ của Chu Nguyên. Trước tình hình quốc gia phải đối mặt với sự diệt vong, cũng như sinh mệnh con trai bị suy yếu, Chu Vương và Vương hậu đã tìm mọi cách cứu sống Chu Nguyên. Vương hậu thậm chí hy sinh tinh huyết của bản thân để kéo dài tính mạng cho hắn. Sự việc này cũng dẫn tới hệ lụy là bà chỉ còn lại 10 năm tuổi thọ. Với mối hận thù sâu sắc không cách nào xóa giải, Chu Nguyên cố gắng từng bước khiến mình mạnh lên để có ngày báo thù rửa hận. Rốt cuộc vào năm 13 tuổi, Chu Nguyên đạt được cơ duyên lớn. Khi tiến vào tổ địa Chu gia, hắn đã gặp được Yêu Yêu và Thôn Thôn. Đi theo bọn họ, Chu Nguyên đã gặp một vị lão giả thần bí. Người này chính là Hắc Đế Thương Uyên, thân là vực chủ Thiên Uyên vực. Do cơ duyên nên ông đã nhận Chu Nguyên làm đệ tử và giúp hắn khôi phục lại bát mạch. Tiếp đó, ông giao Yêu Yêu cho Chu Nguyên chăm sóc và dạy cho hắn Long hấp thuật, hỗn độn thần ma quán tưởng pháp và truyền lại Thánh Nguyên binh, Thiên Nguyên bút cho Chu Nguyên. Cũng từ đây, Chu Nguyên khai mở được bát mạch đã hoàn toàn lột xác. Dưới sự chỉ điểm trong quá trình tu luyện của Yêu Yêu, hắn đã thành công trở thành nguyên sư. Sau khi đem thực lực bản thân khắc khổ tu luyện đạt được sức mạnh tuyệt đỉnh, Chu Nguyên đã trả thù được cho cha mẹ và giành lại vận khí Thánh Long. Sau sự việc này, Chu Nguyên ngộ ra được khát khao cao cả hơn, đó là trở thành cường giả chí tôn, nắm giữ hết thảy lực lượng mạnh mẽ nhất trong thiên địa. Trên con đường trưởng thành của mình, Chu Nguyên cũng nhận được tình cảm của hai nữ nhân xinh đẹp là Yêu Yêu và Tô Ấu Vi. Đây cũng chính là động lực để Chu Nguyên tu luyện đến cảnh giới vạn cổ truyền thuyết, được người đời tôn sùng là Nguyên Tôn. Có thể nói, với nội dung cốt truyện hấp dẫn và đồ họa 3D mãn nhãn, đây hứa hẹn sẽ là bộ phim mà các bạn không thể bỏ lỡ với liên tiếp những màn combat đỉnh cao. Được đánh giá là người trọng lời hứa, hành sự quyết đoán và có chút tàn nhẫn. Mình tin chắc nam chính của bộ phim này sẽ hội tụ đủ yếu tố khiến cho các bạn hài lòng. Như vậy, trên đây là một số thông tin về nội dung chính của bộ hoạt hình Nguyên Tôn sẽ ra mắt vào 30 tháng 5 tới đây. Các bạn hãy cùng mình đón chờ siêu phẩm này nhé! Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.